Cái ghế sofa tiếng Anh là gì con? Sofa. Cái gương tiếng Anh đọc sao con? Mirror. Vậy cái bàn tiếng Anh là gì con? Table. Thế con tủ lạnh tiếng Anh là gì? Fridge. Yeah. Cuối cùng cái giường tiếng Anh là gì con? Bed. Bed. Pool. Bed. Mọi người cùng theo dõi con để vui học tiếng Anh mỗi ngày nha. Tạm biệt.